Ngày 28 quân đoàn tú Nhật Bản ở Hoa Bắc chiếm ưu thế trên không, đã phát động tổng tấn công vào vùng ngoại ô Bình Tân. Sĩ quan và binh lính quân đoàn 29 của chúng ta đã chiến đấu vất vả, tổn bẩy nặng nề. Ngày 29 Bắc Bình 7 thủ. Cùng ngày, quân phòng thủ Trung Quốc ở Thiên Tân cũng bị bao vây. Việc từ bỏ Thiên Tân là không thể tránh khỏi. Trong tất cả các bức điện báo, điều duy nhất khiến tôi cảm thấy hào hùng là tiểu đoàn 1 trung đoàn 38. Nhanh lên, nhanh lên. Chạy nhanh về phía trước. Đưa cho tôi. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Để tôi lắp xuống máy được. Nhật Bản kia tới đây. Tiểu đoàn trưởng, sư bộ lệnh cho đưa tiểu đoàn rút khỏi trận địa. Cái gì? Sư bộ lệnh cho đưa tiểu đoàn rút khỏi trận địa. Rút khỏi trận địa à? Nhanh rút. Sao lại bắt tôi rút? Tiểu đoàn trưởng, quân tử trả thù 15 chưa muộn đi thôi, mau lên. Màu nắp. Lính tuần tra Nhật Bản. Sao bọn chúng lại ở đây? Đi theo tôi tiêu diệt chúng đi. Tao bắn kim bi nắp. Đi quay lại báo cáo. Qua đây. Báo cáo tiểu đoàn trưởng, phát hiện bọn quỷ ở phía trước đã bị chúng tôi tiêu diệt. Hình như là sân bay Đông Cục Tử. Là sân bay Đông Cục Tử à? Sao vẫn còn máy bay hạ cánh? Ban ngày đã hạ cánh rồi có mấy 10 chiếc. Làm nhục tổ tông mình rồi. Sân bay của chúng ta lại để cho bọn chúng sử dụng. Hơn nữa còn ném bom xuống đầu chúng ta. Moi ruột gan của anh ra treo lên cành cây. Tiểu đoàn trưởng, máy bay của chúng ta đâu? Sao tôi không thấy chiếc nào cả? Anh em,
Đánh trận như vậy không trách được ai. Thiên Tân do trung đoàn 38 chúng ta để mất. Cái này trong lịch sử chắc chắn sẽ lưu danh. Tiếng xấu này chúng ta phải tự gánh. Để người khác gánh không thích hợp. Có gan thì bây giờ chúng ta tới sân bay Đông Cục Tử, tiêu diệt hết máy bay của bọn Nhật Bản đáng ghét, cho không quân của chúng một bài học. Đó mới là việc mà trung đoàn 38 chúng ta nên làm. Đây chính là việc mà đàn ông nên làm. Vậy còn chờ gì nữa, chúng ta đi ngay. Phải tiểu đoàn trưởng. Tiểu đoàn trưởng chúng ta làm đi. Tiểu đoàn trưởng đừng do dự. Chẳng phải chỉ là chết thôi à? Người chết ngửa mặt lên trời. Đúng, dù sao cũng còn mặt mũi gặp gỡ bà con. Bây giờ chúng ta còn bao nhiêu? Tổng cộng trung đội 2 và 3 khoảng 6-70 đủ rồi. Cho dù hai người tiêu diệt một máy bay mấy 10 chiếc, vụ này còn lời. Tôi Trần Thủy Niên chết cũng không tiếc. Còn các cậu suy nghĩ kỹ chưa? Dù sao tôi cũng đã nghĩ kỹ. Anh nói xem bọn chúng là cái thá gì? Bọn chúng có thể không sợ chết, sao chúng ta lại sợ? Bọn chúng có thể từ cách xa mấy nghìn dặm đến nơi này của chúng ta để chịu chết. Chúng ta ở ngay trước cửa nhà mình lại không dám chết. Tiểu đoàn trưởng, chúng ta làm đi. Anh đều không sợ chết. Tôi càng không sợ. Đã nói tới mức này vậy được rồi. Anh em muốn chết, tôi Trần Thủy Niên tuyệt đối không sống một mình. Tôi là tiểu đoàn trưởng, muốn chết phải cùng nhau chết chung. Nếu ai trong số các không muốn chết giơ tay lên. Không có ai chứ gì vậy được rồi. Tôi coi như đã nói trước. Đừng tới lúc đó có đánh nhau lại có người bỏ chạy. Tôi là người đầu tiên không tha cho kẻ đó. Lấy vũ khí xuất phát. Máy bay lớn như thế, vũ khí nhẹ của chúng ta có đối phó được không? Các anh em vừa kiếm được một thùng dầu, cùng lắm đổ lên quần ném lên máy bay. Nước mất là sỉ nhục của quân nhân. Tôi thấy cũng chỉ còn con đường này mà thôi. Xả thân vì nghĩa tiến lên. Chỉ có một thùng xăng đổ hết lên cũng không đủ. Tôi thấy tìm vài anh em tôi dẫn lên đó. Những người còn lại yếm hộ. Cũng được phân đội một lên cắt hàng rào thép gai. Những người còn lại rút lui theo tôi rút. Du.
Tất cả ngừng bắn tất cả lên lưỡi lê. Cháy đi. Cháy nhanh lên cho tôi. Cháy. Người sống lại bị nước tiểu làm cho chết đuối. Đây là cảnh tượng bi tráng nhất trong toàn bộ trận phòng thủ Bình Tân. Hơn 100 sĩ quan và binh lính của trung đoàn 38 dùng tăng tẩm ướt quần áo của mình tông vào sân bay Đông Cục Tử, cố gắng châm lửa đốt máy bay Nhật một ai sống sót. Thiên Tân xác nhận 7 thủ rồi à? Vâng. Người Nhật đã toàn quyền chiếm đóng thành phố. Ngoài một số quân phòng thủ ở ngoại ô và một số cuộc phản công lẻ tẻ, giống như sân bay Đông Cục Tử. Anh hãy dùng mật mã công khai gửi chiến công của tiểu đoàn 1, trung đoàn 38 tới Nam Sương, để mỗi người lính không quân của tôi đều đọc được. Vâng, tôi sẽ làm ngay. Không quân không xem được cái này không nỡ xem. Phải chuyển tiếp, nhất định phải chuyển tiếp. Nhưng không phải bây giờ. Phu nhân mà khó tránh khỏi xúc động. Anh và tôi là người chỉ huy quân đội, nhưng không thể bắt chước y nguyên. Chuyện này nếu tuyên truyền quá mức, chắc chắn sẽ khiến cho cấp dưới nghi ngờ việc bố trí chiến lược của không quân chúng ta. Hiện giờ tinh thần huấn luyện của quân đội đang dâng cao, sợ rằng một khi bị kích động sẽ dễ phân tâm. Không quân chúng ta hiện giờ, thứ nhất là phải tích lũy sức mạnh, thứ hai là phải cổ vũ tinh thần để bùng nổ. Mọi tin tức bất lợi cho việc tập hợp lòng quân tuyệt đối không được truyền xuống. Còn về việc không quân sau này sẽ ra sao, còn phải dựa vào sự thay đổi tình hình chiến trường mà quyết định. Đã hiểu? Mau huynh à. Bắc Bình Thiên Tân 7 thủ tuy khiến anh và tôi đau lòng, nhưng mà cũng khiến cho tình hình vốn dĩ phức tạp trở nên rõ ràng hơn. Đúng. Nhưng các tòa soạn báo lớn ở Nam Sương, gần như tất cả các trang báo, đều đang đăng tin tức về cuộc khủng hoảng Hoa Bắc. Họ đang chất vấn quân đội của chúng ta. Trong lúc quốc gia lâm nguy, tại sao lực lượng chủ lực của không quân lại án binh bất động ở Nam Sương? Mặc kệ họ một lũ nhà văn thối tha hiểu cái quái gì chứ.
Đây hoàn toàn là cố ý. Những kẻ đứng đầu sáu quân của đế quốc cũng quá độc đoán, quá chuyên quyền. Họ chỉ một lòng muốn lập công, căn bản không coi hải quân chúng ta ra gì. Đáng tiếc bộ trưởng hải quân của chúng ta cũng quá nhu nhược. Đúng, chúng ta đều không ngờ tới. Sáu quân chỉ mất 3 ngày đừng nói nữa. 3 ngày cái gì? Tôi 1 ngày cũng có thể chiếm được Thượng Hải. 5 ngày có thể chiếm Nam Kinh. 3 tháng, tôi có thể đập nát đầu gối của người Trung Quốc. Chỉ cần cho tôi 3 tháng, tôi có thể khiến đất nước này hoàn toàn khuất phục. Nhưng mà, tác chiến trên bộ phải có lực lượng 6 quân tham gia. Cậu hãy gửi điện báo cho Bộ trưởng Hải quân ngay. Cứ nói thẳng với ông ta. Nếu ông ta còn không gây áp lực với 6 quân, thì quân của Hải quân chúng ta sẽ bị tướng Vô Nai cởi sạch. Trận chiến Giáp Ngọ, trận chiến eo biển Tsushima, chiến công hiển hách, một trận định quốc của các bậc tiền bối. Hải quân chúng ta sẽ bị 6 quân cướp mất hoàn toàn trong tay chúng ta. Vâng, còn không mau đi vâng. Thưa lệnh. Ngài tìm tôi à? Morikawa cung vân, tôi đã xem báo cáo của anh tốt. Rất chuyên nghiệp. Chỉ là tôi không hiểu, sao anh nhất quyết muốn quay về Washington của anh? Bên đó có chiến tranh à, tôi nói thẳng với anh. Theo tôi được biết, trong vòng 3 năm, đế quốc Nhật Bản sẽ không đánh nhau với Mỹ. Cứ ở lại hạm đội 3 của tôi đi. Tôi đảm bảo với anh không bao lâu, tôi sẽ để cho anh làm đúng chuyên môn của mình. Làm tư lệnh liên đội không quân hỗn hợp số 1 của tôi. Thế nào? Thôi, đừng do dự nữa, chuyện này cứ quyết như vậy. Ngày mai soái hạm Izumo của chúng ta sẽ đến Thượng Hải. Hai chúng ta cùng đi. Trên đường cũng có người bầu bạn. Đây đều là phương pháp thử nghiệm từ những năm trước. So với bắn súng trên không, sa số của bắn súng trên mặt đất sẽ không vượt quá 0,1%. Thượng tá, Cao đội trưởng, tối nay trời rất đẹp. Trường lĩnh, anh bạn này thế nào? Chưa bao giờ thấy ông già nào tỉ mỉ như vậy. Tỉ mỉ như tơ. Bây giờ cậu đã hiểu tại sao người Nga và người Nhật đều tranh giành anh ta rồi chứ. Anh bạn này đúng là báu vật. Cao đội trưởng, súng máy của tất cả máy bay của mấy anh đều phải điều chỉnh lại. Anh bạn này chính là tiêu chuẩn đã sắp xếp xong. Độ chính xác khi bắn trên không quá quan trọng đối với phe yếu hơn. Phải đảm bảo súng máy mấy anh có thể bắn chính xác. Phải bắn trúng ngay từ phát đầu tiên. Nó không bắn trúng anh, nó vẫn còn cơ hội. Anh không bắn trúng nó. Phu nhân cứ yên tâm, tôi hiểu rồi. Tôi không làm khó cô mà là cô làm khó tôi. Cô quanh năm suốt tháng nghiên cứu tình báo quân Nhật, giảng giải cho các chàng trai của chúng ta một bài học. Tôi không hiểu gì quân sự. Tôi đâu có bảo cô nói về quân sự. Mã Hân Lam từ nhỏ cô đã theo cha đến Nhật Bản. 14 tuổi mới về Nam Kinh. Đúng, cô cứ giảng giải về Nhật Bản. Nói về những phi công ác chủ bài của họ. Cho các chàng trai của chúng ta biết bọn họ trông như thế nào. Có phải kẻ nào cũng mặt xanh, anh vàng rồi để ri mép hay không?
Hiểu rồi. Mau huynh à. Tôi phải đến Nam Kinh ngay lập tức. Ủy viên trưởng muốn gặp tôi đi ngay bây giờ à? Ngay lập tức gấp như vậy. Chỗ này giao hết cho anh. Tranh thủ thời gian đi. Mệnh lệnh tác chiến có thể đến bất cứ lúc nào. Nhưng lớp học chiến thuật của gã Mỹ chỉ mới học một nửa. Một thì một nửa. Trên đời làm gì có chuyện 10 toàn 10 Mỹ. Phu nhân muốn thượng tá cùng tôi tới Nam Kinh. Chuyện này anh ta cũng đi à? Thật đáng tiếc gã này. Mao huynh, tôi có linh cảm. Rất có thể là hướng Thượng Hải. Nếu thật sự đúng là Thượng Hải, thì ván cờ này lớn quá rồi. Chú ơi, chết tiệt, anh ta có biết mình đang làm gì không? 017 đã xảy ra chuyện gì? Lúc cơ trưởng bổ nhào tấn công, anh ta không giữ vững vị trí của mình. Vậy thì còn cần gì tới phi công hộ tống nữa chứ? 017 ơi, 017 mau trở về vị trí, mau trở về vị trí. Tổ F bay lên cao 1.500 m về phía đông. Tổ D tiếp tục tuần tra ở độ cao 900 m. Nghe rõ đây, lần này tuyệt đối không cho phép họ làm hỏng nữa. Thượng tá Mao tướng quân, anh đến thật đúng lúc. Mấy chàng trai của anh không thích dùng dầu để bay. Họ chỉ coi trọng cái dạ dày của mình. Rốt cuộc có chuyện gì vậy? Đại tá, ông sắp tới Nam Kinh. Cao Vân Thiên có. Từ ngày mai tiếp quản chức vụ của thượng tá. Thầy đi rồi, việc dạy học vẫn phải tiếp tục. Rõ. Sao vậy, lại thêm một bộ phận nữ à? Không ngờ đấy, sao anh lại kích động như vậy? Tất nhiên là tôi phải kích động. Điều này chứng tỏ nam nữ bình đẳng, tự do dân chủ. Đừng có dùng giọng điệu bố thí đó. Chỉ có mấy anh đổ mồ hôi sao? Nhân viên dự báo thời tiết, nhân viên điện báo. Có một chỗ tắm. Liên quan gì tới do dân chủ? Tôi nói có liên quan sao, trong giọng điệu của anh có. Tôi đúng là ngu dốt. Mấy hôm trước cô không phải đang dạy chúng tôi giảng về văn hóa Nhật Bản à? Cô cũng giảng cho chúng tôi về văn hóa tắm rửa của Nhật Bản. Đi sao tôi nghe nói bọn Nhật Bản này tắm nam nữ cùng nhau kỳ cọ. Tôi nói cho anh biết, Lưu Trường Lĩnh, Lưu Gia, đừng quá khinh suất. Anh thật sự phải tìm hiểu kỹ văn hóa tắm rửa của người Nhật. Lính Nhật trước khi liều chết phải tắm rửa. Sau khi tắm rửa không chỉ đốt hương, trang phục cũng sẽ khác. Ngay cả trên chuôi kiếm cũng sẽ quấn vải trắng. Sau đó sẽ hô to ngày mai nhất định phải chết. Thì ra là vậy, anh tưởng tôi dọa anh à? Cô dọa được tôi sao? Ai ra chiến trường mà chẳng phải kỳ cọ sạch sẽ. Nhưng mà nếu là tôi sẽ không hô to ngày mai phải chết. Biết tại sao không?
Vì tôi chưa ngủ với phụ nữ bao giờ. Sống chưa thỏa thích, yêu chưa thỏa mãn. Sao có thể ngày mai chết được chứ? Có hô cũng phải hô là ngày mai nhất định phải thắng. Quỷ viên trưởng tới chưa dạ chưa? Quỷ viên trưởng muốn tướng quân nói chuyện với bộ trưởng. Trước đều đang ở trong phòng tác chiến à? Nhìn xem đây là thủ đô thời chiến à? Bây giờ vẫn còn một mảnh ca múa Thái Bình. Thiếu tá, vì những người lính dũng cảm chiến đấu đó cạn ly. Cho tôi một ly whisky, vâng thưa ngài. Thượng tá đừng quay đầu nhìn lại, có biết ai ở đó không? Thiếu tá hãy nhớ lời của tôi. Đừng bao giờ nói với tôi nên làm gì. Đúng là chết tiệt gã này như vậy mà vẫn chưa đi. Cảm ơn, cứ để đó đi. Tôi thật sự không muốn đối mặt với anh ta, thượng tá. Tướng quân anh vẫn khỏe chứ? Nghe nói anh đang huấn luyện mấy đứa nhỏ ở Nam Sương. Nhưng mà tôi nghe nói mấy anh đã rút rồi. Đúng, đoàn cố vấn Ý đã không còn ở đó nữa. Nhóm đầu tiên đã đến Hồng Kông 3 ngày trước. Tôi và một số người khác sẽ khởi hành vào ngày mai. Ngài thật là giỏi tướng quân phải. Tôi cũng rất tiếc. Chúng tôi đã chuẩn bị cho ngày này 3 năm rồi. Nhưng mà khi ngày này đến, tướng quân đừng có tè lên người tôi rồi nói là trời mưa. Những gì mấy anh đã làm trong 3 năm qua, mấy anh cũng có mặt mũi gọi nó là chuẩn bị à? Tôi sắp đi rồi mới nói cho anh biết. Máy bay của Ý chỉ đẹp mã thôi. Ngay cả không quân của chúng tôi cũng phàn nàn như vậy. Vậy thì chúc ông may mắn, thượng tá. Gặp mấy đứa nhỏ hãy gửi lời tới chúng. Tôi sẽ cầu nguyện cho chúng ở Rome. Làm phiền mọi người rồi. Ủy viên trưởng đang đợi biên bản cuộc họp. Thái lão có ý kiến gì thì cứ nói thẳng ra. Chuyện quan trọng như vậy tôi nào dám có ý kiến. Dám có sao mọi người có biết. Vấn đề mà quỹ viên trưởng hiện giờ đang lo lắng nhất là gì không? Bắc Bình, Thiên Tân. Thiên Tân 7 thủ tiếp theo là Hà Bắc. Kẻ thù từ Hà Bắc tiến vào Sơn Tây, vượt qua sông Hoàng Hà, từ Thiểm Bắc đi xuống Tứ Xuyên, tiếp tục tấn công dân Nam Quý Châu. Sao vẫn chưa nhìn ra à? Đây là con đường diệt Tống của Hốt Tất Liệt thời nhà Nguyên. Kỵ binh của Hốt Tất Liệt từ Tây Nam tiến về phía đông càn quét. Tới chừng đó cho dù các tỉnh ven biển, nhưng mà kẻ thù có thể dùng hải quân để phong tỏa bờ biển, hình thành thế cộng kiềm. Chúng ta còn nơi nào để sống nữa? Để đập tan hoàn toàn âm mưu của kẻ thù, cách duy nhất của chúng ta là mở mặt trận ở Thượng Hải.
phân tán sức lực của chúng, khiến cho chúng sa lầy ở các tỉnh ven biển mà không thể thoát ra. Còn lực lượng quân sự của chúng ta sẽ dần dần di chuyển về phía Tây, giờ đô đến Trùng Khánh. Vũ địch tiến về phía Tây. Thái lão tướng quân, đây là ý kiến riêng của ông hay là... Thật ra những gì Thái lão nói và lời can gián của tướng Trương Trì trùng với Y viên trưởng mấy hôm trước đều có điểm tương đồng. Quan điểm của tướng Trương là nếu quân ta tác chiến chống Nhật ở Hồ Tùng nên ra tay trước. Ông ấy cho rằng Trung Quốc đối phó với Nhật Bản không ngoài 3 hình thức. Thứ nhất, nó đánh tôi không đánh trả. Ví dụ như trận chiến Đông Bắc 18 bơ 9. Thứ hai, nó đánh tôi mới đánh trả. Ví dụ như trận chiến Thượng Hải 28 bơ 1 thứ 3. Tôi phán đoán nó muốn đánh tôi sẽ đánh nó trước đây, gọi là tiên phát chế nhân, cũng gọi là ra tay trước chiếm ưu thế. Văn Bạch huynh nghiêng về việc ở hướng Hồ Tùng. Quân ta nên áp dụng hình thức thứ 3. Tiên phát chế nhân đúng là vậy. Theo thông tin tình báo mà không quân chúng tôi có được gần đây, quân Nhật quả thực có ý đồ này. Chúng ta nên rút kinh nghiệm, bài học bị động chịu đánh trên chiến trường Hoa Bắc, nhanh chóng mở mặt trận Thượng Hải. Những điều các vị vừa nói tuy có lý, nhưng mà dùng đất giữa Kinh Hồ là nơi giàu có nhất thiên hạ. Một khi khơi mào chiến tranh trên túi tiền của Trung ương thì sẽ là ngọc nát đá tan. Tướng quân, mới vậy là sai rồi. Tiền tuy tốt, nhưng mà nếu đến lúc đó ngay cả mạng sống cũng không còn thì tiền còn có tác dụng gì nữa. Cá nhân là vậy thì đất nước cũng vậy thôi. Lão Phu cho rằng lời của Ủy viên trưởng nên là căn bản để chúng ta quyết định. Cho dù là vùng đất giàu có, nếu chiến tranh nổ ra thì người không phân biệt già trẻ, đất không phân biệt Nam Bắc, đều có trách nhiệm bảo vệ đất nước chống giặc, đều có quyết tâm hy sinh tất cả. Một tấc sông núi một tấc máu. Kinh Hồ sao thể ngoại lệ. Há cạo nóng hổi đây. Bánh ngọt vừa nãy ngon thật phải. Còn có một quán còn ngon hơn vậy à? Khách quan mời vào trong. Vâng, xin chào. Tiểu 2 cho 18 há cảo tôm 18 bột sen hoa quế vân. Lấy giấm đen của Trấn Giang nha dạ. Bỏ xuống. Báo cáo tướng quân. Đơn vị tình báo số 7 Nam Kinh đặc biệt gửi đến, mới chuyển đến 1 tiếng trước đi dân. Nói máy cho tôi với tư lệnh HC. Dân. Tàu Asumo đã về đến Ngô Tùng rồi. Nói máy cho tôi ngay lập tức. Tôi có tin tình báo quan trọng. Tư lệnh ngài gọi tôi. Morian đến xem tin tình báo này đi. Trông giống như một bản ghi chép cuộc họp. Một cuộc họp gây ra mối đe dọa nghiêm trọng cho đế quốc chúng ta. Mori, giờ anh hãy giúp tôi suy nghĩ. Từng câu từng chữ trong này
Tôi chưa bao giờ thấy người Trung Quốc lại ngông cuồng và kiêu ngạo như vậy. Giống như chúng ta và các quan chức của Tưởng chỉ cách nhau một cái bàn. Lấy được ở đâu? Đại tá Vân, bây giờ anh hãy nói cho tôi biết ý kiến của anh về bản ghi chép này. Trung Quốc có câu nói hay chưa chắc đã làm được. Có lẽ họ chỉ nói khoác mà thôi không? Thà tin là có còn hơn tin là không. Tôi đã gửi bản sao tài liệu cho Bộ trưởng Bộ Hải quân. Sự thật một lần nữa chứng minh đề xuất điều động 5 sư đoàn 6 quân đổ bộ lên Thượng Hải của tôi là vô cùng chính xác. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể nhanh như chớp một kiếm phong hầu. Một người Trung Quốc phải đầu hàng chúng ta dưới thành Nam Kinh. Nếu như Bộ trưởng Hải quân và Bộ trưởng Sáu quân có thể đạt được sự thống nhất trên việc quyết định chiến lược, thì tất nhiên là tốt. Chắc chắn sẽ là một trận định quốc. Sáu quân bọn họ phải nhất trí với Hải quân, phải tiên phát chế nhân. Nếu không bọn họ đều sẽ trở thành tội nhân thiên cổ. Vậy bước tiếp theo tướng quân sẽ làm gì? Trước khi người Trung Quốc hoàn toàn tỉnh ngộ, phải đánh thức các bộ trưởng của đế quốc trước, khiến cho họ đồng ý và ủng hộ kế hoạch tác chiến của Hải quân Nhật Bản chúng ta ở Thượng Hải. Đồng thời Morikawa Vân, các công sự và cứ điểm của Hải quân đế quốc chúng ta ở Thượng Hải đều phải củng cố, phải có khả năng chống đỡ bom hàng không nặng 500 bao trở lên. Mời tham mưu trưởng đến ngay lập tức gặp tôi ở phòng bí mật dân. Tư lệnh, tư lệnh. Văn Thiên cậu qua đây. Nam Kinh đã chính thức khởi động kế hoạch tác chiến phòng thủ không quân. Theo kế hoạch, sẽ từ Nam Sương đến các căn cứ tiền phương. Còn về thời gian và bản đồ đường bay chuyển sân bay đều được ghi trong mệnh lệnh gửi cho các cậu.
Dân Thiên, hãy nhớ kỹ câu này của tôi. Nhất định phải làm tốt mọi công tác chuẩn bị. Một mệnh lệnh sai lầm có thể khiến quân đội tan vỡ, bản thân mất mạng. Nhưng nào cạn. Cạn đi, rót đầy nào, ăn nhiều vào cạn. Nào rót đi, ăn nhiều một chút. Cứ từ từ mà ăn, đến rồi à. Ai đấy? Nhìn là biết do Thiệu Bình tổ chức. Đưa hết người của tôi tới đây có những ai vậy? Không nhiều người lắm, chỉ có 3 bàn. Đại đội 3, đại đội 4, còn có cả đại đội 5 đều có cả. Thiệu Bình à, có một câu tôi muốn nói với anh. Từ ngày mai coi như là bước vào trạng thái chiến tranh. Mấy huynh đệ này đi rồi, rất nhiều người sẽ không thể quay về. Sau khi chúng tôi đi, anh phải đến từng nhà thăm hỏi thường xuyên, xem mọi người có khó khăn gì không, cố gắng giúp đỡ. Cần tiền thì cứ cho. Tôi đã nói với phòng trực ban, mọi trách nhiệm tôi sẽ gánh. Chồng ra trận chiến đấu không thể để vợ con thiệt thòi. Yên tâm. Uống ít thôi, đừng nói với họ là tôi có ghé qua. Anh em, hôm nay tôi mượn chén của Thiệu Bình huynh để bày tỏ quyết tâm hẹn gặp lại kiếp sau của chúng ta. Bay thẳng lên trời giết sạch quân giặc, để thể hiện tình bạn của chúng ta ngày hôm nay. Tốt nào. Bay thẳng lên trời giết sạch quân giặc. Chiến đấu đi, đã tới lúc rồi. Không chiến đấu thì mãi mãi không thể ngẩng đầu lên được nào. Cạn ly sảng khoái, cạn cạn. Chuyện nhà anh không cần lo đâu, cứ yên tâm kháng Nhật. Vẫn là câu nói đó, anh lo trên trời, em lo ở nhà. Ngày mà em lấy anh em đã biết, sớm muộn cũng có ngày hôm nay. Đừng có cái gì cũng nhét vào trong đó. Những thứ đó anh không dùng tới đâu. Cứ mang theo đi. Mang theo có còn hơn không, lỡ đâu cần dùng đến. Để mẹ con cất đi, tới sân bay bố sẽ ném hết anh dám. Ngủ đi. Đã nói với em bao nhiêu lần rồi, anh đi đánh trận không phải du sơn ngoạn thủy. Những thứ này đều là tình yêu của vợ. Anh nói xem có nên mang theo không? Em nói cho anh biết, em không chỉ là vợ của anh, em còn là bạn đồng hành tốt nhất của anh. Anh không muốn có người bạn đồng hành phiền phức như em. Anh coi anh kìa, đây là lời mà đại đội trưởng như anh nên nói à? Thì sao nào? Em hỏi anh, phi công do anh quản đúng không? Vậy thì người nhà của phi công do ai quản? Vợ của lão Đỗ sắp sinh rồi. A Bảo vợ chồng họ vừa mới đi hưởng tuần trăng mật. Anh nói xem mấy anh đi rồi, chẳng phải sẽ có rất nhiều chuyện à? Những chuyện này ai sẽ quản, em có nên quản không? Quản, nhất định phải quản. Anh nói quản là có thể quản ngay được à? Vậy ý của em là sao? Mối quan hệ của những người vợ này phải dựa vào sự vun đắp hàng ngày. Bình thường anh xem con cái nhà ai đầy tháng sinh nhật, em chẳng phải đều phải góp một phần quà sao? Vợ chồng nhà ai cãi nhau giận dỗi, em đều phải đến hòa giải. Em phải quản lý cho họ tâm phục khẩu phục. Thật nhìn không ra, vợ của anh như vậy mà cũng có năng lực lãnh đạo. Vậy anh nói xem, em có phải là bạn đồng hành tốt nhất của anh không? Phải, tất nhiên là bạn đồng hành tốt nhất của anh. Những chuyện này không có em thì thật sự không được. Mang theo đi, phải mang theo hết.
biệt. Nhất định phải bình an trở về. Tạm biệt, bình an trở về nha. Tạm biệt, bình an trở về. Bình an trở về nha, tạm biệt. Những người vợ mà tôi luôn coi là tiểu tư sản này hình như bỗng chốc đã trở nên đáng kính. Tiễn quân ngàn dặm, cuối cùng cũng phải chia tay. Tiễn chồng tới tận đường băng, tình sâu đậm mưa mịt mù. Đại đội 4 bay đến Chu Khẩu Điếm. Đại đội 3 bay đến Nam Kinh. Lão mạnh của đại đội 9 bọn họ bay đến Cứu Dung. Đại đội 5 chúng ta bay tới Dương Châu. Tôi không biết, không hiểu Lưu gia trận này đánh ở đâu. Đánh ở đâu là chuyện của cấp trên, đánh thế nào mới là chuyện của mình. Mời vào. Giáo viên Mã người đẹp có gì chỉ giáo? Lưu Trung đội, tài liệu chi tiết về 4 vị vua không quân Nhật Bản. Anh đòi tôi lần trước tôi đã mang tới đây cho anh. Tốt, cảm ơn. Đừng vội ngồi xuống nói chuyện. Nào ngồi đi. Chúng ta là nhóm cuối cùng bay rồi, có thời gian. Có rất nhiều thời gian. Suýt nữa tôi quên mất. Lão Đỗ có mượn tiền tôi mà chưa trả. Rất nhiều tiền, rất nhiều tiền. Lưu gia. Mà giáo ngay trước trận chiến. Tuy không sắc bén nhưng cũng sáng loáng. Sao anh ta chạy mất rồi? Anh bạn Quảng Đông rất nhiệt tình, nào ngồi đi. Ngồi. Là như vậy, cái gọi là 4 vị vua không quân chẳng qua chỉ là danh xưng hảo quyền. Nguồn gốc thật sự là không quân 6 quân và không quân hải quân. Nhật Bản hàng năm đều tổ chức thi đấu. Cô không cần nói nữa, tôi có thể tự xem. Trên tay đều có hết. Cũng được. Tôi có lẽ là xem kinh kịch quá nhiều, cho nên tôi muốn tìm hiểu về lý lịch của họ. Khi giao chiến với họ tôi phải biết họ là ai. Tướng quân là ai báo danh đi. Đây là gì? Hoa mai màu xanh dùng để làm gì? Tôi và Cao đại ca đã bàn bạc. Cái này là biểu tượng chiến công của không quân. Ai bắn hạ được một máy bay của bọn quỷ thì sẽ vẽ một bông hoa mai lên máy bay của mình. Được lắm. Ngay cả biểu tượng chiến công cũng có thể nghĩ ra rồi. Anh tự tin như vậy ạ. Người không tự tin thì ai tin? Các anh hùng thời xưa không phải đều sùng bái việc lấy đầu tướng quân giữa hàng vạn quân sao? Tôi cũng vậy. Nói cũng đúng. À phải rồi, tôi vừa từ sân bay đến. Vốn dĩ tôi nghĩ sắp đánh nhau rồi. Mấy bà vợ yếu đuối đó sẽ khóc như mưa. Nhưng mà không có họ rất kiên cường. Vợ của lão Đỗ nói rằng nếu còn không cho phi công đi kháng Nhật thì sẽ hóa điên mất. Vợ của lão Đỗ cô nẻo ú à, cô nàng béo ú. Người ta đâu có béo. Một cô gái Hàng Châu nhỏ nhắn như vậy, anh lại gọi người ta là béo ú. Biệt danh thôi. Vợ của phi công mỗi người đều có biệt danh. Cô có muốn biết biệt danh của cô không? Tôi cũng có gọi là gì? Vì cô phải đảm bảo nghe rồi không tức giận. Anh cứ nói nghe xem. Họ đều gọi cô là Xavier. Là sao? Chiếc máy bay ném bom mà người Ý đưa cho chúng ta. Sao mấy anh nghĩ ra được như vậy? Loại máy bay ném bom này rất dễ bốc cháy, cho nên phi công đều gọi là quan tài bay.
Cô xem cô kìa. Không phải nói là nghe xong không được giận à? Chỉ một câu nói đùa thôi cần gì để tâm. Hơn nữa biệt danh này cũng không khó nghe. Tôi biết ý của họ. Chính xác. Hai phi công yêu tôi đều gặp chuyện. Biệt danh này đúng là độc ác. Sao mấy anh có thể làm vậy? Tôi không có ý đó. Nếu là ý của tôi sẽ chết. Thôi nào Lưu trung đội, anh không cần phải thề thốt như vậy. Sau này tôi tránh mặt mấy anh là được. Bây giờ họ hài lòng rồi chứ. Không thể đùa như vậy được. Đều là một nhóm anh em từng bay chung với nhau. Xin lỗi, bây giờ không phải lúc cái này. Đây là muốn đi hay là không có chuyện gì rồi? Tôi đi cũng không được à? Tình hình sao vậy? Anh làm gì người ta rồi? Coi anh kìa, tôi có thể có phước như vậy à? Anh chỉ là một nhà lý luận bắn súng thôi. Tôi thấy lạ thật. Lay động trái tim một người còn khó hơn là kháng Nhật. Anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Sao anh vẫn còn chưa về Nam Kinh? Tôi phải chờ người nhà ổn định cái đã. Đúng, đây là chuyện lớn. Nhìn mấy em lần lượt bay đi cả sân bay trống trơn. Trong lòng tôi cảm thấy rất khó chịu. Tặng anh 3 câu. Người dũng cảm không sợ hãi. Người trí tuệ không nghi ngờ. Người nhân từ không lo lắng. Chỉ cần chúng ta dũng cảm chiến đấu sẽ lưu danh sử sách. Đúng vậy Tiểu Mã. Lần này tinh thần của cô rất tốt. Cũng là vì ít mâu thuẫn trong lòng hơn. Không khí của không quân thay đổi. Những gì anh nghĩ, những gì anh làm cũng chính là những gì anh muốn nghĩ muốn làm. Đừng chủ quan. Tuy sự hợp tác giữa hai đảng là chuyện chắc chắn, nhưng mà họ vẫn sẽ không dung thứ một thân phận như cô, nằm vùng ở vị trí quan trọng. Tôi hiểu. Nhưng mà cũng không hiểu. Anh nói xem lần này, họ có thật sự sẽ đồng lòng cả nước nhất trí hay không? Về sự chân thành kháng Nhật của những người cầm quyền, tôi thấy không có gì phải nghi ngờ. Sự thức tỉnh của cả dân tộc, xu thế tất yếu ai có thể ngăn cản. Đúng. Đúng là như vậy. Vậy có nghĩa là lần này chúng ta thực sự đã tìm thấy tình cảm chung. Con gái luôn không thể bỏ qua từ này tình cảm. Tôi phải nhắc nhở cô. Với tính chất công việc của cô, vẫn là đừng tin vào tình cảm. Vẫn là câu nói đó. Nghề này không bao giờ thừa nhận tình cảm. Các cô đã tìm được cách đối phó với mật mã của Hải quân Nhật Bản chưa? Vẫn chưa. Hiện tại mới chỉ nắm được mật mã ngoại giao của họ. Mối quan hệ tình báo ở Thượng Hải nói với chúng tôi, người Nhật hình như đã nắm được tín hiệu và mật mã của một số đơn vị hỗn hợp ở quốc dân quân. Tình hình này mấy cô đã biết chưa? Biết. Nhưng mà cũng không còn cách nào. Những đội quân hỗn hợp đó không chịu sử dụng mật mã thống nhất của phòng mật mã trung ương. Chỉ sử dụng mật mã tự biên soạn. Có chuyện như vậy à? Có một số chuyện họ không muốn lão tưởng biết. Tướng quân chúng tôi vừa giải mã được bức điện của lữ đoàn Bảo An Chính. 6 quân Trung Quốc. Họ vừa nhận được lệnh của Nam Kinh.
Yêu cầu họ vào đóng quân ở doanh trại sư đoàn 88 và sư đoàn 87. Vậy sư đoàn 88 và 87 đi đâu rồi? Hai sư, đoàn này là những đơn vị tinh nhuệ nhất của Trung Quốc. Trên điện báo nói, hai sư đoàn này đã tới Tô Châu thường thục. Họ đang đến Thượng Hải. Báo có tình hình cho tư lệnh hạm đội ngay lập tức rõ. Cuối cùng cô cũng về rồi, nào gỡ cái này đi. Thật sự bận rộn sao? Không phải thật sự mà là bận muốn chết. Tôi nói cho cô biết, người Nhật vừa mới thay đổi mật mã ngoại giao. Họ thay đổi mật mã một lần, chúng ta phải lột da một lần hơn nữa. Còn phải ngày đêm nghĩ ra cách mới. Thật sự sắp đánh nhau à? Bây giờ muốn không đánh cũng không được. Mũi của người Nhật còn thính hơn cả chó. Họ đánh hơi thấy mùi của chúng ta rồi. Cô xem mỗi lần chúng ta vừa có ý định, họ sẽ lập tức hành động. Hơn nữa lần nào cũng nhanh hơn chúng ta một bước. Nhanh lên, mau đi gửi đi. Đây là bức điện ngoại giao quan trọng nhất của Nhật Bản mà quốc dân quân đã giải mã được vào năm 37. Toàn văn như sau. Các lãnh sự quán Nhật Bản tại Thượng Hải, Trường Sa, Quảng Châu, Hán Khẩu. Sau khi chúng tôi đóng tại Hồ, 6 quân hải quân, Bộ Ngoại giao ba bên cùng lên soái hạm Yêu Mô. Đến Ngô Tùng khẩu hợp đã đưa ra quyết định yêu cầu tất cả các lãnh sự quán ở Trung Quốc lập tức đốt hết các loại sổ mật mã. Lệnh này đại sứ Nhật Bản tại Trung Quốc Cô Awe. Xem ra Nhật Bản sắp phát động toàn diện chiến tranh với chúng ta. Ủy viên trưởng đã hạ quyết tâm chống trả quân Nhật ở Thượng Hải. Thật lòng mà nói, tôi chưa chuẩn bị tinh thần. Tôi và ủy viên trưởng đã tranh luận. Là một câu nói của ông ấy đã thuyết phục tôi. Câu nói đó chính là lấy không gian đổi thời gian. Còn có cách khác không? Cũng giống như 1812 người Nga để chống lại quân đội Pháp đã không tiếc thiêu rụi cả Moscow. Đúng. Trận chiến sinh tử quyết định sự tồn vong của dân tộc. Người Nga làm được, chúng ta cũng làm được. Tướng Trương Trị Trung vừa mới phát một lữ đoàn tăng cường, cải trang vào sân bay Hồng Kiều. Gần đây sẽ còn có một số bố trí mới. Nhưng điều tôi quan tâm nhất vẫn là không quân. Huấn luyện của mấy anh ở Nam Sương sao rồi? Có hiệu quả không? Nói như vậy, quyết sách của ủy viên trưởng là chiến thuật mà tôi từ sau chiến tranh Giáp Ngọ chưa từng thử qua. Trong các trận chiến, huấn luyện của chúng tôi ở Nam Sương chủ yếu là tác chiến phòng thủ của máy bay tiêm kích. Bây giờ muốn chủ động tấn công kẻ thù thì có nghĩa là tất cả máy bay ném bom của chúng ta đều phải từ trên không tê công các mục tiêu trên mặt đất và trên biển. Ngay từ đầu, nói chuyện với tôi đừng có dùng thuật ngữ quân sự. Vâng. Nghe ý của mấy anh. Vì huấn luyện của mấy anh và ý tưởng của ủy viên trưởng không ăn khớp, đúng chứ? Chúng tôi đã sớm dự đoán được kế hoạch tác chiến. Chỉ là kế hoạch của không quân là muốn giành quyền kiểm soát không phận ở hướng Thượng Hải. Lại nói thuật ngữ quân sự bây giờ. 6 quân muốn chúng tôi tập trung vào việc phối hợp trên bộ. Phải, tôi đã nói từ lâu tôi là người ngoại đạo. Chuyện quân sự mấy anh cứ bàn với ủy viên trưởng. Trên đời này không có luật nào bất biến. Không có luật nào thì cũng là luật. Quân sự cũng vậy, phải thích ứng thay đổi. Tư lệnh, nếu chúng tôi không thuyết phục được phu nhân, ngài có biết
chúng ta sẽ phải đối mặt với tình huống nào không? Tham khảo yêu cầu của Bộ Tổng Tham mưu, đối với không quân chúng ta, máy bay ném bom của chúng ta không chỉ phải mang bom để ném bom, thậm chí cả máy bay tiêm kích, máy bay cường kích, thậm chí cả máy bay trinh sát của chúng ta cũng phải mang bom để tấn công mặt đất. Bình thường máy bay của chúng ta đã rất khó ném trúng mục tiêu. Lần này lại có thêm nhiều anh rể mới như vậy. Chúa ơi, không chắc chắn rồi tư lệnh. Không chỉ anh không chắc chắn mà tôi cũng không. Cả không quân đều không chắc chắn. Tôi thấy ngay cả người Nhật cũng chưa chắc. Lúc nào cũng nói thuật ngữ quân sự với tôi. Lúc nào cũng nói. Sợ tôi coi họ là đầu bếp à? Các tướng quân đều đã quen rồi. Thượng tá Chano không bao giờ nói thuật ngữ quân sự. Người ta cũng có thói quen. Cũng là quân nhân chuyên nghiệp. Theo tôi thấy, bất kỳ ngành học nào nói sâu cho dễ hiểu cũng khó. Thượng tá Senao lại giỏi nói sâu cho dễ hiểu. Cho nên ông ấy mới có thể nói chuyện hợp ý với ủy viên trưởng. Nếu đã như vậy, sao bà không giữ ngài ấy lại? Chẳng lẽ bà thật sự muốn để cho ngài ấy về Mỹ? Chúng tôi đã ký hợp đồng 3 tháng với người ta. Bình thường thì có thể gia hạn. Nhưng bây giờ sắp đánh nhau. Hơn nữa là lúc ác liệt, bây giờ giữ người ta lại là không tử tế.